Chương 21. Hồ Sen. Bọn trẻ đi rồi, Phật đứng dậy đi thiền hành. Người đi ra phía bờ sông, người dáng cao chéo áo lội qua sông. Qua sông, Phật theo con đường giữa hai ruộng lúa đi tới cái hồ sen quen thuộc. Người đứng lại bên hồ, ngắm những ngó sen, lá sen và hoa sen trong hồ. Phật thấy vị trí và hình dáng khác nhau của mỗi thứ. Phật biết những củ sen không bao giờ vượt ra khỏi bùn. Phật biết có những cọng sen còn đang nằm dưới mặt nước, có những lá sen còn cuốn lại, một nửa ở dưới nước, một nửa ở trên không. Có những bông sen đã trồi lên khỏi mặt nước, nhưng búp sen còn ngậm. Có những bông sen đang hé nở, có những bông sen đã nở lớn, lại có những cái gương sen không còn mang theo cánh sen nào. Có những bông sen màu trắng, có những bông sen màu xanh, có những bông sen màu hồng. Quan sát hồ sen, Phật thấy con người cũng vậy, mỗi người một căn tính khác nhau. Đề Bà Đạt Đa không giống A Nan Đà, Gia Du Đà La không giống phu nhân Cam Lộ mẹ nàng, Tu Già Đa không giống Ba La. Tính tình, đức độ, sự thông minh và tài trí mỗi người một khác. Con đường giải thoát mà Phật đã tìm ra cần được diễn bày nhiều cách để có thể thích ứng với mọi lớp người. Khi Phật dạy dỗ bọn trẻ con trong xóm, người đã tự nhiên tìm được những phương tiện để diễn giải đạo lý cho chúng hiểu. Những phương tiện này có thể được gọi là những cánh cửa mở ra để con người đi vào và hiểu được giáo pháp. Có thể gọi đó là những pháp môn. Vậy pháp môn là kết quả tự nhiên giữa sự tiếp xúc giữa Phật và quần chúng, chứ không phải do sự sắp đặt đơn phương của Phật khi ngồi dưới cội Bồ Đề. Nghĩ như vậy, Phật thấy rằng đã đến lúc người cần trở lại với xã hội con người, trở lại để cho dành xe chánh pháp bắt đầu chuyển động trên con đường gieo rắc những hạt giống của đạo giải thoát. 49 ngày đã đi qua kể từ khi đạo tỉnh thức đã được chứng đạt. Phật quyết định trưa mai sẽ rời tụ lạc U Lâu Tần Loa, tạm biệt khu rừng êm mát bên sông Ni Liên Thuyền, tạm biệt cây Bồ Đề và bọn trẻ. Phật định đi tìm hai vị đạo sư của mình là A-la-la Ca Lam và Quốc Đầu Lam. Phật tin rằng hai vị này nếu được Phật chỉ bày sẽ có thể đạt tới quả vị giác ngộ rất mau chóng. Phật dự tính sau khi giúp hai người này, Phật sẽ đi tìm 5 người bạn đồng tu khổ hạnh để giúp họ, và sau đó người mới trở về Dương Xá gặp Quốc vương xứ Ma Kiệt Đà. Sáng hôm sau, Phật mặc áo cà sa mới, ôm bát và đi vào thôn U Lâu Tần Loa khi trời còn mờ sương. Người tìm tới nhà Cát Tường. Phật báo tin cho chú bé biết là người sẽ rời khỏi U Lâu Tần Loa sáng nay. Cát Tường đánh thức các em dậy. Tất cả đều buồn rầu khi nghe tin Phật sắp đi. Phật xoa đầu từng đứa để từ giả. Cát Tường và mấy đứa em muốn đưa tiễn Phật ra khỏi làng, nhưng Phật còn muốn từ giả Tu Già Đa cùng với bọn trẻ, người đi vào sớm. Khi Phật đến nhà Tu Già Đa thì cô bé đã dậy. Nghe tin Phật sắp đi, Tu Già Đa khóc. Phật nói: ta phải tạm xa các con để đi lo cho tròn trách vụ, nhưng ta hứa là ta sẽ trở lại đây thăm các con mỗi khi có dịp thuận lợi. Ta cảm ơn các con. Các con nhớ sống và làm theo những lời ta dặn. Như thế là các con sẽ không bao giờ xa cách ta. Tu Già Đa, con hãy lau nước mắt và cười lên đi. Tu Già Đa lấy chéo áo sari lau nước mắt và gượng cười để Phật vui lòng. Bọn trẻ đưa Phật ra cổng làng. Tới bờ sông, vừa định chia tay với bọn trẻ thì Phật trông thấy một vị sa môn trẻ từ phía ruộng đi lên. Thấy Phật, vị sa môn này chắp tay chào rồi nhìn sững Phật.
Một lúc sau, ông ta mới nói: Sa môn, dáng điệu của ngài trầm tĩnh lắm, thần sắc của ngài sáng rỡ. Ngài tên là gì, và ai là vị đạo sư của ngài? Phật trả lời: Tôi tên là Tất Đạt Đa Cồ Đà. Tôi đã học với nhiều thầy, nhưng hiện tại thì không ai làm thầy của tôi cả. Còn thầy tên gì và đang định đi đâu? Vị sa môn đáp: Tôi là sa môn Ubaka. Tôi mới từ đạo tràng của đạo sư Quốc Đầu Lam tới. Đạo sư Quốc Đầu Lam? Đạo sư Quốc Đầu Lam có mạnh giỏi không thầy? Dạ, đạo sư vừa mới tịch cách đây mấy hôm. Nghe nói đạo sư Quốc Đầu Lam đã tịch, Phật thở dài. Như vậy là Phật đã không có dịp để giúp ông ta. Phật hỏi thêm: Vậy thì thầy đã có dịp thọ giáo với đạo sư Alala Kalam chưa? Sa môn Ubaka nói: Tôi cũng đã từng học với đạo sư Alala Kalam, nhưng đạo sư cũng đã tịch rồi. Như vậy là hai vị thầy đầu mà Phật đã từng theo học cùng nhau viên tịch. Phật hỏi thêm: Vậy thầy có biết sa môn Tiều Trần Như không? Ubaka đáp ngay: Dạ có. Tại đạo tràng cũ của đạo sư Quốc Đầu Lam, tôi có nghe nói rằng sa môn Kiều Trần Như cùng với 4 vị sa môn bạn hữu hiện đang tu ở Lộc Quyển, trong vườn ngai gần thành Ba La Nại. Sa môn Cồ Đàm, xin ngài cho phép tôi từ biệt. Tôi còn phải đi trọn ngày hôm nay mới tới được nơi tôi muốn tới. Phật chắp tay từ giả sa môn Ukapa, rồi quay lại với bọn trẻ. Người nói: Các con, bây giờ ta sẽ lên đường đi Ba La Nại. Ta sẽ đi tìm gặp 5 người bạn tu khổ hạnh của ta. Thôi, nắng đã lên rồi, các con về đi. Nói xong, Phật chắp tay từ giả. Người đi dọc theo bờ sông về hướng Bắc. Người biết rằng con đường này tuy dài hơn nhưng dễ đi hơn. Sông Ni Liên thuyền đi lên hướng Bắc và nó sẽ đổ vào sông Hằng. Gặp sông Hằng, người sẽ theo bờ sông đi ngược về phương Tây. Chừng 6 ngày đường, Phật sẽ tới làng Pataligrama. Tại đây người sẽ vượt ngang sông Hằng. Bên kia sông là kinh đô Ba La Nại, vương quốc Ca Thị. Bọn trẻ chắp tay đứng nhìn Phật cho đến khi người đi khuất. Đứa nào cũng buồn hiu. Tu Già Đa lại khóc. Cát Tường cũng muốn khóc, nhưng cậu bé cầm lại được. Các em mình còn đứng đó, khóc sao cho tiện. Cuối cùng Cát Tường nói: Chị Tu Già Đa, em chào chị. Em phải về đưa trâu đi ăn. Chắc em ta đi về nhà thôi. Ba La, hôm nay em phải tắm cho thằng Trupa. Đưa Hima đi anh ẩm cho. Trên con đường bờ sông, bọn trẻ âm thầm đi về xóm cũ. Thầy Ananda là một vị sa môn tính tình nhu hòa, rất dễ mến. Người thầy rất đẹp, và thầy có trí nhớ thật diệu kỳ. Bất cứ điều gì Phật dạy, thầy đều ghi nhớ không sót một điều. Thầy đã nhắc lại 11 điều mà Phật nói trong Kinh Chăm Trâu, theo thứ tự từ trước tới sau. Vị sa môn trẻ Cát Tường nghĩ rằng tất cả những gì mà chú vừa thuật cho thầy nghe, thầy đều đã ghi vào trong ký ức của thầy đầy đủ. Trong khi thuật lại giai đoạn Phật còn ở trong rừng với bọn trẻ, Cát Tường thường thỉnh thoảng ngước mặt nhìn ni sư Kiều Đàm Di. Chú thấy hai mắt bà lóng lánh. Chú biết bà rất ưa được nghe những chuyện này, nên chú đã cố gắng thuật lại với thật nhiều chi tiết. Bà rất vui khi nghe chú kể tới những chuyện như chuyện bọn trẻ cùng ngồi im lặng ăn quýt với Phật trong rừng. La Hầu La nghe Cát Tường kể chuyện cũng rất lấy làm thích thú. Còn thầy A Thấp Bà Chí nữa, thầy là người nghe im lặng nhất từ cả ngày hôm qua cho đến ngày hôm nay.
Chú biết thầy là một trong 5 vị sa môn từng tu khổ hạnh với Phật tại U Lâu Tần Loa. Chú cũng rất muốn được nghe thầy kể lại cuộc gặp gỡ giữa Phật và 5 thầy tu sau 6 tháng xa cách, nhưng chú chưa dám. Vừa lúc ấy thì ni trưởng Chùa Đầm Di lên tiếng: Sa môn Cát Tường, chú có muốn Đại Đức A Thấp Bà Trí kể cho chú nghe về những gì đã xảy ra cho Phật từ khi Phật rời khỏi U Lâu Tần Loa không? Đại Đức A Thấp Bà Trí đã từng thân cận với Phật trong suốt 10 năm nay. Chúng ta cũng chưa được nghe ai kể hết về những gì đã xảy ra trong 10 năm hành đạo của người. Thưa Sa môn A Thấp Bà Trí, chúng tôi có thể thỉnh cầu Đại Đức kể lại cho chúng tôi nghe về quãng đời đó của Phật có được không? Thầy A Thấp Bà Trí chắp tay đáp lễ: Xin ni sư cứ gọi tôi bằng thầy, vừa đơn giản vừa thân mật. Hôm nay chúng ta được nghe Sa môn Cát Tường kể cũng đã nhiều rồi, vả lại cũng lại gần đến giờ thiền tọa buổi tối. Vậy chiều mai xin mời ni sư, Đại Đức A Nan Đà và hai chú sang liêu xá của tôi. Nhớ gì tôi sẽ xin tường thuật lại hết cho quý vị nghe.